Xin chào tất cả mọi người. Trong video này thì mình sẽ vẽ một nhân vật hoặc game rất là nổi tiếng và đáng yêu nhé. Mọi người cùng vẽ với mình nhé. Mình sẽ chia bố cục của tờ giấy ra. Mình sẽ phác thảo bố cục ra. Hai mắt của nhân vật này. Các bạn hãy đoán là con gì chưa nhỉ? Tóc của nó nhé. Mình sẽ kính.